Chúc anh chị một lần chúc sức khỏe, một năm mới an khang thịnh vượng và phát tài. Cũng xin lỗi tất cả các chú các chị là xe nó cũng hư như là lạc đường nữa. Vừa qua thì Hoàng Kiệt cũng đã thi xong Nó Ngôi, cũng rất là cảm ơn tất cả các chú các chị đã ủng hộ cho Hoàng Kiệt. Hy vọng là sau này trong thời gian trong 2017 thì Hoàng Kiệt sẽ tham gia một số game show nữa, cũng mong các chú các chị ủng hộ tiếp tục. Và khúc đầu tiên sẽ là một bài hát của nhạc sĩ Tuấn Khanh, bài hát được mang tên Như Là Tình Yêu. Cảm ơn rất nhiều.